Cả đời này Hàn Lập ghét nhất người khác gọi mình là gì, linh căn kém, tướng mạo tầm thường, nhát gan hàn chạy hay là một kẻ mưu mô. Thực ra đều không phải, điều Hàn Lập thực sự bận tâm chưa bao giờ là những lời châm chọc ngoài mặt kia, mà là sợ người khác nhìn thấu điểm yếu sâu thẳm trong tim mình, một trái tim vì quá trọng tình nghĩa mà vô tình trở thành sơ hở lớn nhất của bản thân. Trên con đường tiên lộ đằng đẵng, hắn chỉ đối với duy nhất một người mà tháo xuống mọi sự phòng bị, phơi bày dáng vẻ yếu đuối, chật vật nhất của mình. Mà người này không hề xem thường, cũng không hề rời bỏ hắn, nàng đã trở thành đạo lữ duy nhất trên con đường trường sinh mà Hàn Lập có thể yên tâm giao phó tấm lưng của mình, người đó chính là Nam Cung Uyển. Trong tu tiên giới, ai ai cũng biết linh căn quyết định vận mệnh, nhưng rất ít người biết rằng có một loại vận mệnh còn bá đạo và bất lực hơn thế, ngay cả linh căn đỉnh cấp nhất cũng không cách nào kháng cự, đó chính là được chọn bởi một môn công pháp thượng cổ. Từ đó về sau, quỹ đạo cuộc đời, yêu hận tình thù, vinh nhục của bạn sẽ không còn do một mình bạn làm chủ nữa. Câu chuyện của Nam Cung Uyển có thể coi là một bi kịch hoặc giả là một truyền kỳ, tất cả đều bắt đầu từ năm nàng 12 tuổi, khi các trưởng lão của Yểm Nguyệt Tông phát hiện cô bé họ Nam Cung này sở hữu dị linh căn thuộc tính băng, mắt họ đều sáng rực lên. Loại linh căn này nghìn năm khó gặp, tu luyện công pháp hệ băng tiến triển cực nhanh, họ như nhặt được bảo vật, đón nàng về tông môn, dốc hết tài nguyên bồi dưỡng. Sau đó, họ đưa cho nàng bộ công pháp Tố Nữ Luân Hồi Công, lúc trao tay, ai ai cũng nói đây là cơ duyên trời ban. Chỉ có Nam Cung Uyển, người trải qua tất cả sau này mới hiểu rõ, đó không phải là cơ duyên, mà là một lời nguyền được đóng gói tinh mỹ, bắt nàng phải dùng cả đời để hoàn trả. Bộ công pháp này vô cùng kỳ dị, luyện nó có thể giữ mãi tuổi thanh xuân, dung nhan định hình ở độ tuổi đẹp nhất, nhưng cái giá phải trả là cứ sau một khoảng thời gian, tu vi sẽ rớt về luyện khí kỳ, cơ thể hóa thành hình dáng nữ đồng, mọi thứ đều phải bắt đầu lại từ đầu. Đây vẫn chưa phải là điều tàn nhẫn nhất là thiết luật bất biến, chân âm bản nguyên tuyệt đối không thể bị phá vỡ. Một khi phạm vào đại kỵ chân âm, pháp lực bản nguyên sẽ vĩnh viễn tiêu tán, chu kỳ luân hồi hoàn toàn hỗn loạn, tâm ma gieo mầm, cả đời này đừng hòng tiến thêm một bước nào nữa. Nam Cung Uyển năm 12 tuổi, không hiểu những điều này, nàng chỉ biết rằng tu luyện bộ công pháp này sẽ giúp nàng trở nên rất mạnh, có thể mang lại vinh quang cho gia tộc, khiến sư tôn được an lòng. Nàng đã luyện, và một khi đã luyện, chính là dòng dã 198 năm. Trong 198 năm đó, nàng đã trở thành vị trưởng lão kết đan trẻ tuổi nhất trong lịch sử Yểm Nguyệt Tông. Ai ai cũng nói Nam Cung Uyển là hy vọng tương lai của tông môn, là hạt giống hóa thần, chính nàng cũng tin như vậy. Cho đến năm nàng 210 tuổi, chu kỳ luân hồi ập đến, tu vi rớt xuống luyện khí đỉnh phong, nàng nhận một nhiệm vụ tông môn, tiến vào huyết sắc cấm địa để tìm một tấm thượng cổ phù lục. Tại nơi đó, nàng chạm trán một con mặc dao nghìn năm, chiến đấu vô cùng quyết liệt, và nàng cũng đã gặp Hàn Lập, tên đệ tử luyện khí kỳ của Hoàng Phong Cốc, da rẻ ngăm đen nhưng ánh mắt lại vô cùng rực sáng. Hắn không chạy, ngược lại còn xông lên giúp đỡ nàng, hai người chung tay, vậy mà thực sự hạ gục được Mặc Dao. Lúc chia chiến lợi phẩm, Hàn Lập đưa sang một thứ, bảo là dao đan. Nam Cung Uyển nhận lấy, nhìn kỹ lại thì phát hiện không đúng, đây không phải nội đan mà là độc năng kỳ dị chứa mị khí. Một tiếng bùm vang lên, làn sương mù màu hồng phấn nổ tung, trong nháy mắt nuốt chửng lấy cả hai người. Đến khi Nam Cung Uyển tỉnh lại, mọi chuyện đã quá muộn, cơn đau nhức từ cơ thể truyền đến, cảm giác đổ vỡ từ cốt lõi công pháp đều đã nói cho nàng biết một sự thật, Tố Nữ Luân Hồi Công mà nàng khổ tu 198 năm qua đã phế rồi. Nàng quay đầu nhìn Hàn Lập vẫn còn đang hôn mê bên cạnh, tay đặt lên chuôi kiếm, suy nghĩ rất lâu, sát ý lạnh thấu xương bao trùm lấy toàn bộ sơn động, thật đáng hận, quá đáng hận. Hắn đã hủy hoại tất cả của nàng, tu vi của nàng, đạo lộ của nàng và mọi khả năng trong tương lai của nàng. Chỉ cần một kiếm này chém xuống, mọi chuyện đều có thể bị che giấu. Nàng vẫn là thiên chi kiêu tử của Yểm Nguyệt Tông, không một ai biết đã xảy ra chuyện gì. Kiếm đã được nhấc lên, nhưng nhìn gương mặt vẫn còn vương nét ngây ngô thiếu niên của Hàn Lập, Nam Cung Uyển bỗng nhớ tới lời sư tôn từng nói: Uyển nhi, đạo lộ đằng đẵng, hành động phải quyết đoán. Nhưng đối với người mà lòng ta cảm thấy mắc nợ, hạ thủ thì dễ, tâm ma lại sinh. Nàng cũng nhớ lại lúc nãy, nếu không có thiếu niên này liều mạng tương trợ, nàng có lẽ đã sớm gặp nạn dưới móng vuốt của Mặc Dao rồi. Kiếm rốt cuộc đã không hạ xuống. Hàn Lập tỉnh dậy, hắn nhìn Nam Cung Uyển, thấy dáng vẻ áo mũ xộc xệch của hai người, cả người liền đờ ra. Nhưng hắn không hề hoảng loạn thất thố, cũng không hề đùn đẩy trách nhiệm, chỉ vô cùng nghiêm túc nhìn nàng và nói: sau này nếu nàng gặp phải nguy hiểm, Hàn Lập ta nhất định sẽ tới giúp nàng. Một lời hứa của kẻ luyện khí kỳ dành cho một tu sĩ kết đan kỳ nghe thật giống như một trò cười, nhưng Nam Cung Uyển đã tin. Nàng lạnh lùng bỏ lại một câu: chuyện ngày hôm nay, nếu ngươi dám tiết lộ nửa chữ, ta nhất định sẽ không để yên cho ngươi. Rồi quay lưng bỏ đi, đi được vài bước, nàng lại dừng bước, không ngoảnh đầu lại, chỉ nhẹ nhàng nói ra ba chữ Nam Cung Uyển. Đó là tên của nàng, đến bản thân nàng cũng không biết tại sao mình lại nói tên cho một kẻ đã khiến chân âm của mình tổn hao như vậy. Trở về Yểm Nguyệt Tông, Nam Cung Uyển tuyên bố ra ngoài rằng mình gặp trục trặc trong tu luyện, cần bế quan dài hạn. Nhưng thực tế, nàng đã liều mạng trấn áp sự phản phệ của công pháp, đáng sợ hơn chính là tâm ma. Bóng hình của Hàn Lập bắt đầu len lỏi vào mọi ngóc ngách, lúc thiền định thì hiện lên, trong giấc mộng thì quấn quýt, ngay cả khi uống một ngụm linh trà cũng không tự chủ được mà nhớ về đôi mắt trong cấm địa năm đó. Thành tâm chú đã niệm hàng ngàn hàng vạn lần, nhưng chẳng có chút tác dụng nào. Trong công pháp có ghi, muốn giải quyết tâm ma này chỉ có hai cách, hoặc là loại bỏ người đó, hoặc là chấp nhận người đó. Nam Cung Uyển đã chọn con đường thứ ba, đó là trốn tránh. Nàng trốn vào tầng bế quan sâu hơn, dùng việc tu luyện điên cuồng hơn để quên đi tất cả. Lần bế quan này chính là dòng dã mấy chục năm. Mấy chục năm sau, khi nàng xuất quan thì nghe được một tin tức: ma đạo xâm lược, thất phái Việt quốc đại bại, Hoàng Phong Cốc bỏ xe, giữ tướng, biến một nhóm đệ tử thành tốt thí để rút lui. Trong danh sách tốt thí đó có tên của Hàn Lập.
Thời khắc ấy, đạo tâm của Nam Cung Uyển chấn động dữ dội, hầu như không một chút do dự, nàng tìm một cái cớ rời khỏi tông môn, một mình dấn thân vào vùng đất địch đã bị chiếm đóng. Đây hoàn toàn không phải là một quyết định lý trí. Một tu sĩ kết đàn đi lại lung tung trong khu vực địch chiếm đóng chẳng khác nào tự đưa mình vào hiểm cảnh. Nhưng nàng vẫn quyết đi, và rồi nàng bị người của Quỷ Linh môn vây khốn, lúc trọng thương ngã xuống đất. Nam Cung Uyển nghĩ có lẽ đây chính là mệnh số của mình nằm lại nơi này, vẫn tốt hơn là bị tâm ma giày vò suốt cả một đời. Nhưng Hàn Lập đã đến, tên đệ tử luyện khí kỳ đáng lẽ không thể qua khỏi từ lâu kia, không những còn sống mà thậm chí đã trúc cơ thành công. Hắn giống như một con sói cô độc, dùng đủ mọi thủ đoạn kín kẽ để bức lui đám người Quỷ Linh môn. Vận mệnh dường như cực kỳ thích trêu đùa nàng, khi nàng trọng thương hôn mê, tố nữ luân hồi công tự động vận chuyển, bắt đầu hấp thu linh lực của người chạm vào để trị thương. Mà lúc đó, người duy nhất chạm vào nàng lại là Hàn Lập. Khi nàng tỉnh lại, tu vi của Hàn Lập đã rớt từ trúc cơ trung kỳ xuống thẳng luyện khí kỳ. Nam Cung Uyển nhìn người đàn ông vừa bị sụt giảm tu vi trầm trọng nhưng vẫn theo bản năng che chắn trước mặt mình, thứ cảm xúc phức tạp trong lòng nàng rốt cuộc không thể kìm nén được nữa. Nàng nói dối mình tên là Nam Cung Bình, là muội muội của Nam Cung Uyển, muốn đưa hắn về Yểm Nguyệt Tông để đền bù tổn thất. Hàn Lập từ chối, hắn nói hắn muốn tự mình đi, tiến vào Loạn Tinh Hải. Nam Cung Uyển không khuyên thêm nữa, nàng đưa cho hắn một ít linh thạch và tài nguyên, lặng lẽ nhìn hắn quay người rời đi, bóng lưng hắn khuất dần giữa đất trời bao la. Lần biệt ly này chính là 230 năm đằng đẵng. Trong 230 năm đó, tâm ma chẳng những không tiêu tán, ngược lại càng lên men thành những thứ phức tạp hơn, nhớ nhung, lo lắng, áy náy, cùng một tia rung động mà chính nàng cũng không dám thừa nhận. Tất cả trộn lẫn vào nhau, trở thành vết sẹo cứng đầu nhất trên đạo tâm của nàng. Nhưng điều kỳ lạ là, ngay dưới sự dày vò của vết sẹo này, nàng lại đột phá được chướng ngại, một hơi ngưng tụ Nguyên Anh, trở thành vị trưởng lão Nguyên Anh trẻ tuổi nhất trong lịch sử Yểm Nguyệt Tông. Đạt đến Nguyên Anh, rắc rối mới lại tìm đến sư tỷ của nàng, đại trưởng lão của tông môn, muốn dùng nàng để liên hôn trèo cao, đem nàng gả cho hậu nhân của đệ nhất tu sĩ Cửu Quốc Minh Ngụy, phô nhai là Ngụy Ly Trần. Ngụy Ly Trần là hạng người gì? Tư chất tầm thường, hơn 300 tuổi mới miễn cưỡng kết anh, hoàn toàn dựa vào cái bóng của tổ tiên. Nam Cung Uyển không đồng ý, sư tỷ liền dùng khốn tâm thuật quản thúc nàng ở Linh Lung Sơn, ép nàng phải đi vào khuôn khổ. Ngay lúc Nam Cung Uyển đang âm thầm lên kế hoạch trốn đi, một tin tức chấn động truyền tới, Hàn Lập đã trở lại. Không chỉ trở lại, hắn còn đã kết anh thành công, trở thành vị Nguyên Anh trưởng lão thứ 3 của Lạc Vân Tông. Nghe được tin tức này, nơi sâu thẳm nhất trong đạo tâm của Nam Cung Uyển, sự rung động đã ngủ yên suốt 230 năm qua, bỗng bùng nổ như núi lửa phun trào. Hàn Lập đến rất nhanh, hắn hóa danh lẻn vào Linh Lung Sơn, khoảnh khắc nhìn thấy gương mặt đã cởi bỏ vẻ ngây ngô thiếu niên năm nào, góc cạnh phân minh của hắn, 230 năm thời gian, dường như bỗng chốc trở nên nhẹ bẫng không còn trọng lượng. Ta muốn nàng làm thê tử của Hàn Lập ta, hắn nói, đó không phải là lời thương lượng mà là một lời tuyên cáo. Nam Cung Uyển không hề cảm thấy hắn cuồng vọng, bởi vì nàng có thể cảm nhận rõ ràng, người đàn ông trước mặt này hoàn toàn có tư cách để nói ra câu nói đó. Trận chiến đó, hai người chung tay đánh bại vị sư tỷ có tu vi Nguyên Anh trung kỳ, đó không phải là vở kịch anh hùng cứu mỹ nhân, mà là hai vị tu sĩ Nguyên Anh kề vai sát cánh chiến đấu dựa trên thực lực và sự ăn ý tuyệt đối. Hắn đoạt lại huyết ma kiếm và dương hoàn của Lưỡng Nghi Hoàn cho nàng, hắn đứng bên cạnh nàng, vững chãi như một ngọn núi lớn. Đi cùng hắn về Lạc Vân Tông, Nam Cung Uyển biết mình đã chọn đúng, không phải bởi vì hắn đã trở nên mạnh mẽ hơn, mà là bởi vì sau khi mạnh mẽ hơn, hắn vẫn ghi nhớ lời hứa năm xưa, vẫn kiên quyết lựa chọn nàng. Sự yên bình ở Lạc Vân Tông trôi qua rất ngắn ngủi, Thiên Nam và Mộ Lan nhân khai chiến, Hàn Lập nhận lệnh xuất chinh. Trước khi đi, hắn để lại cho nàng những đan dược và tài nguyên có được từ Thương Khôn Động Phủ, sự ôn nhu trong ánh mắt của hắn có giấu cũng không giấu nổi. Hàn Lập vừa đi, tai họa liền ập đến, tứ trưởng lão của Âm La Tông thèm muốn Kim Lôi Trúc Phi kiếm của Hàn Lập, không dám đối đầu trực diện, bèn ra tay ám hại nàng. Nhân lúc nàng ra ngoài thu thập Nguyệt Hoa Tinh Lộ, kẻ địch đột ngột tập kích, dùng bí truyền chú thuật của Âm La Tông hạ phong hồn chú đánh trúng hồn phách của nàng. Có thể nói, phong hồn chú vô cùng hiểm độc, người chúng chiêu hồn phách sẽ dần dần tiêu tán, cuối cùng biến thành xác không hồn. Cách giải duy nhất chỉ có tông chủ và đại trưởng lão của Âm La Tông biết được. Nam Cung Uyển không hề hoảng sợ, nàng quyết đoán ngay tại chỗ, dùng sát nữ thiên nhạc quyết tự sáng tạo kết hợp với đặc tính luân hồi của tố nữ luân hồi công, tự đóng băng bản thân vào trong vạn niên huyền băng, cưỡng ép kéo dài thời gian chú thuật bộc phát. Trước khi bị đóng băng, nàng lưu lại ngọc giản giải thích đầu đuôi sự việc, rồi nhắm mắt lại. Lần chìm vào giấc ngủ này chính là hơn 100 năm. Hàn Lập trở về, nhìn thấy Nam Cung Uyển bị phong ấn trong huyền băng, biến trở lại thành hình dáng nữ đồng, vị Hàn lão ma vốn nổi tiếng là điềm tĩnh và lý trí này, lần đầu tiên trước mặt mọi người bộc phát uy áp ngút trời. Âm La Tông, hắn nghiến răng gần từng chữ, tốt lắm. Sau đó hắn dùng hành động thực tế để chứng minh cho cả thiên hạ thế nào gọi là nổi giận vì hồng nhan. Liệu cơn thịnh nộ của một kẻ vốn luôn nổi tiếng là điềm tĩnh, vạn sự cầu an như Hàn Lập, một khi đã bùng phát, cả thiên nam rộng lớn có ai gánh nổi. Để cứu lấy người con gái duy nhất chiếm trọn trái tim mình, Hàn lão ma sẽ điên cuồng đến mức nào? Liệu một Âm La Tông danh tiếng lẫy lừng phương Bắc có phải trả giá bằng một cuộc huyết tẩy kinh hoàng chưa từng có trong lịch sử hay không? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết câu trả lời ở video sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.